Hi, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh mình nha. Giờ các bạn hình dung thế này. Các bạn đưa cho AI một vài trang tài liệu, nó tóm tắt xuất sắc. Đưa cho nó vài cuốn sách, nó vẫn xử lý mượt mà nốt. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn muốn nó đọc toàn bộ mã nguồn của một hệ điều hành hay phân tích hàng triệu hồ sơ bệnh án cùng một lúc? Giới công nghệ gọi đây là khao khát về ngữ cảnh vô hạn, hay còn gọi là Infinite Context. Đến năm 2026, đây vẫn là một nút thắt cổ trai cực lớn. Tại sao những mô hình AI mạnh nhất thế giới hiện nay lại bị tắc thở khi phải nạp quá nhiều thông tin? Hôm nay, chúng ta sẽ đi tìm hiểu sự thật đằng sau giới hạn của kiến trúc Transformer và xem những cái tên nào đang được chế tạo để lật đổ nó nha. Để hiểu tại sao bức tường này lại kiên cố đến vậy, chúng ta cần nhìn thẳng vào cơ chế cốt lõi làm nên sự vĩ đại của Transformer, đó là Self-Attention. Các bạn hãy tưởng tượng mỗi từ trong một câu lệnh là một điểm sáng. Để hiểu đúng toàn bộ ngữ cảnh, Transformer buộc mỗi từ phải nhìn và kết nối trực tiếp với tất cả các từ còn lại. Nghe thì rất thông minh, nhưng đây lại là một cái bẫy toán học chết người. Nếu bạn có 3 từ, hệ thống cần tính toán 9 đường kết nối. Tăng lên 10 từ, mạng lưới chằng chịt lên tới 100 đường nối. Vậy nếu chúng ta nạp vào một cuốn sách dài 100.000 từ thì sao? Con số này vọt lên thành 10 tỷ phép tính chỉ trong một cái chớp mắt. Giới toán học gọi đây là độ phức tạp ON bình phương. Đường cong chi phí này dốc đứng và bòn rút sạch sẽ toàn bộ dung lượng bộ nhớ của những dàn siêu máy tính đắt đỏ nhất. Transformer cực kỳ thông minh, nhưng cỗ máy của nó lại quá cồng kềnh để có thể chạm đến cột mốc ngữ cảnh vô hạn. Transformer kiệt sức vì nó cố nhìn vạn vật cùng một lúc. Vậy nếu chúng ta không làm thế nữa thì sao nhỉ? Hãy quay lại cách con người đọc một cuốn sách. Chúng ta đọc từ trái sang phải, tuần tự từng chữ. Chúng ta giữ lại những ý chính trong đầu và tự động quên đi những từ ngữ thừa thãi. Đó chính xác là ý tưởng cốt lõi của State Space Models hay SSM. Thay vì tạo ra một mạng lưới chằng chịt, SSM đưa dữ liệu chạy qua một phương trình vi phân. Phương trình này là một nhiệm vụ duy nhất, nén toàn bộ quá khứ vào một trạng thái ẩn và liên tục cập nhật nó. Kết quả là gì đây? Cỗ máy không cần nhớ hàng tỷ phép tính nữa. Đường cong dốc đứng tử thần ban nãy đột nhiên bị bẻ gập xuống, trở thành một đường thẳng tuyến tính ON đi ngang qua màn hình. Lịch sử AI chính thức rẽ sang hướng mới. Nhưng khoan đã, mô hình SSM sơ khai gặp một vấn đề lớn, đó là nó tiếp thu mọi thứ một cách ngây thơ. Giả sử bạn nạp vào câu năm 1945, Thế chiến kết thúc. SSM cũ sẽ cố nhồi nhét cả những chữ vào trạng thái ẩn, y hệt như cách nó nhớ năm 1945. Khi ngữ cảnh lên tới hàng triệu từ, kho lưu trữ này sẽ ngập tràn thông tin rác và bị pha loãng hoàn toàn. Và thế là Mamba ra đời. Mamba mang trong mình cơ chế Selective State Space, hay còn gọi là không gian trạng thái có chọn lọc. Hãy nhìn vào bộ lọc này. Khi luồng dữ liệu đi qua, Mamba đóng vai trò như một màng lọc thông minh. Những từ vô nghĩa bị nhận diện và loại bỏ ngay lập tức để tiết kiệm không gian. Nhưng khi chạm mặt những từ khóa mang thông tin cốt lõi, cổng lọc tự động mở ra, dữ liệu đi qua được hấp thụ và cập nhật thẳng vào trạng thái ẩn. Nhờ khả năng biết chủ động quên những thứ không cần thiết, Mamba vừa giữ được tốc độ siêu tốc của đường thẳng ON, vừa sở hữu độ sắc bén vươn lên ngang ngửa với Transformer tính đến năm 2026. Mamba không phải là kẻ thách thức duy nhất. Các bạn còn nhớ LSTM chứ? Mạng Neuron từng thống trị thế giới AI trước kỷ nguyên của Transformer. Nó từng bị dồn bỏ vì xử lý quá chậm và hay quên khi đọc văn bản dài. Nhưng đến năm 2026, vị vua cũ đã trở lại với cái tên XLSTM. Lần này, nó mang theo hai vũ khí tối thượng. Đầu tiên là cổng hàm mũ, hay còn gọi Exponential Gating. Thay vì chỉ nhớ đều đều, hệ thống giờ đây có thể quyết định phóng to một thông tin cực kỳ quan trọng hoặc ngay lập tức xóa sổ một ký ức sai lệch. Nhưng vũ khí đáng sợ nhất là đây, đó là ma trận bộ nhớ. Thay vì nhồi nhét dữ liệu qua một đường ống vô hướng chật hẹp như ngày xưa, XLSTM xây dựng hẳn một hầm mục bộ nhớ khổng lồ. Cấu trúc này cho phép luồng dữ liệu khổng lồ được xử lý song song cùng một lúc. Tốc độ tuyến tính của SSM cộng với khả năng xử lý song song của Transformer. Nhờ cấu trúc này, XLSTM đã chính thức đánh bại kẻ từng lật đổ nó trong rất nhiều bài kiểm tra trí tuệ. Nãy giờ chúng ta nói rất nhiều về việc AI đọc văn bản. Nhưng nếu bạn muốn đưa AI vào một con robot hay xe tự lái thì sao? Thế giới thực không đứng yên như một trang sách. Nó là một môi trường nhiễu loạn và thay đổi từng mili giây.
Hầu hết các mô hình như Transformer đều bị đóng băng bộ não sau khi huấn luyện xong. Nhưng Liquid Neural Network hay mạng neuron chất lỏng thì lại khác. Bí mật của nó nằm ở phương trình vi phân này. Thay vì các thông số tĩnh, mạng lưới này được thiết kế để liên tục uốn nắn và thay đổi trọng số theo thời gian thực để thích nghi với môi trường mới. Môi trường càng nhiễu loạn, nó tự động thay đổi độ nhạy càng nhanh. Nhờ sự linh hoạt tuyệt đối này, một bộ não Liquid chỉ cần vài chục ngàn tham số là đủ để lái một chiếc xe, thay vì cần tới hàng tỷ tham số cồng kềnh. Nó siêu nhỏ, siêu nhẹ và là tương lai của robot. Đến đây, một câu hỏi thú vị được đặt ra là: tại sao chúng ta cứ phải chọn một trong hai? Mamba cực kỳ xuất sắc trong việc đọc hàng triệu từ chạy qua với tốc độ cao, nhưng Transformer lại là bậc thầy không thể chối cãi trong việc suy luận sâu và giải quyết các bài toán logic phức tạp. Vậy nên, các kỹ sư đã làm một việc rất táo bạo. Họ tháo rời từng mảnh của cả hai hệ thống và xếp chồng chúng lên nhau. Đây chính là kiến trúc Lie Hybrid Architecture, với đại diện nổi bật là Jamba. Cứ vài lớp Mamba làm nhiệm vụ nén và lọc ngữ cảnh dài, hệ thống lại chèn vào một lớp Transformer để làm nhiệm vụ suy luận sắc bén. Cấu trúc này liên tục lặp lại, tạo thành một khối liên kết khổng lồ. Kết quả là chúng ta có một cỗ máy lấy không gian trạng thái làm nền móng tốc độ và dùng self-attention làm đỉnh tháp để tư duy. Tốc độ của tương lai nhưng không hề đánh mất sức mạnh của quá khứ. Kiến trúc Lie Jamba rất mạnh, nhưng khi mô hình phình to, chúng ta lại đối mặt với một rào cản thực tế, tiền điện và sức mạnh điện toán. Nếu bạn chỉ hỏi AI một câu đơn giản như 1 cộng 1 bằng mấy, việc kích hoạt toàn bộ tòa tháp mạng neuron khổng lồ kia là một sự lãng phí tài nguyên khủng khiếp. Để giải quyết, các kỹ sư tạo ra cơ chế Mixture of Experts, gọi tắt là MOE. Bạn có thể tưởng tượng nó như một bệnh viện đa khoa. Thay vì một bộ não khổng lồ xử lý mọi thứ, hệ thống được chia thành nhiều chuyên gia nhỏ, một cho toán học, một cho lập trình, một cho ngữ pháp. Khi bạn gõ một câu lệnh, hệ thống không bật tất cả lên. Một bộ định tuyến, hay còn gọi là router, sẽ quét câu hỏi của bạn trước. Sau đó, nó chỉ định hướng luồng dữ liệu vào đúng 2 chuyên gia giỏi nhất để trả lời. Các chuyên gia còn lại tiếp tục ngủ đông. Kết quả là gì nhỉ? Bạn có một mô hình siêu trí tuệ với quy mô hàng nghìn tỷ tham số, nhưng chi phí vận hành mỗi lần suy luận lại cực kỳ rẻ, vì chỉ có một phần nhỏ bộ não thực sự thức giấc. Vậy, nếu chúng ta đặt tất cả những kỳ quan kỹ thuật này lên một bàn cờ vào năm 2026, cục diện sẽ trông như thế nào? Hãy vẽ ra một bản đồ xem sao nha. Trục ngang là chiều dài ngữ cảnh, là cỗ máy có thể đọc bao nhiêu cuốn sách cùng lúc. Trục dọc là khả năng suy luận, nó đánh giá cỗ máy thông minh đến mức nào. Transformer cổ điển nằm ở đây, đỉnh cao của sự thông minh nhưng bị giam cầm bởi giới hạn của bộ nhớ. Mamba và XLSTM phá vỡ bức tường đó, phóng thẳng sang phía bên phải của biểu đồ với khả năng hấp thụ dữ liệu gần như vô hạn. Tốc độ cực nhanh, nhưng đôi khi vẫn cần thêm chiều sâu trong những bài toán quá phức tạp. Và cuối cùng, ở góc trên cùng bên phải là chén thánh của giới AI, nơi các kiến trúc Lie như Jamba kết hợp cùng mạng lưới chuyên gia MOE thống trị. Một cỗ máy vừa có thể đọc toàn bộ lịch sử nhân loại trong 1 giây, vừa có tư duy sắc bén của một học giả. Cuộc chiến kiến trúc AI không phải là tìm ra kẻ tiêu diệt Transformer, mà là tìm ra những mảnh ghép để vượt qua giới hạn của chính nó. Cuộc chạy đua tìm kiếm bộ não thế hệ tiếp theo vẫn chưa dừng lại. Transformer đã mở ra kỷ nguyên AI, nhưng Mamba, XLSTM hay những quần thể chuyên gia MOE mới là những viên gạch đang lót đường cho tương lai. Chặng đường chạm tới siêu trí tuệ nhân tạo vẫn còn rất nhiều bài toán kỹ thuật thú vị đang chờ được giải mã. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong video này nha. Nếu bạn thấy những kiến thức vừa rồi hữu ích và muốn tiếp tục phân tích những công nghệ mới nhất một cách dễ hiểu nhất, thì đừng quên để lại một lượt đăng ký và bật chuông thông báo nhé. Chúc mọi người một ngày làm việc và học tập thật hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.